Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau đại điển đăng quang chính thức trở thành Thái thượng trưởng lão của Lạc Vân Tông, Hàn Lập đã chọn một ngọn núi ở Vân Mộng Sơn để xây dựng động phủ cho riêng mình. Hạ cấm chế và sắp xếp mọi thứ xong xuôi, Hàn Lập quyết định quay về động phủ cũ để lấy nốt đồ đạc cùng đám pet cưng của mình. Thế nhưng, vừa đặt chân đến cổng dược viên, Hàn đã thấy Mộ Phái Linh đứng đợi từ bao giờ. Vừa thấy Hàn Lập, cô nàng lập tức thi lễ, tha thiết cầu xin. Phái Linh có mắt không tròng, mong rằng tiền bối không trách phạt. Hôm nay, ta có chút xíu chuyện muốn nhờ, không biết Hàn tiền bối có thể nhận Phái Linh làm môn hạ, tiểu nữ tử nhất định cả đời phục dưỡng tiền bối, quyết không rời bỏ nửa chừng. Nghe lời đề nghị đường đột, Hàn Lập chỉ lạnh lùng đáp, ta không thu đệ tử. Hơn nữa, ngươi cảm giác được rằng ta sẽ nhận một vị nữ trúc cơ kỳ tu sĩ làm môn nhân sao? Nghĩ lại một điểm nhân tình ngày đó, ta không trách tội cử chỉ mạo phạm lần này. Mộ Phái Linh còn chưa kịp nói thêm, Hàn Lập đã phất nhẹ tay áo, một luồng cuồng phong thổi bay cô nàng sang một bên. Khi nàng định thần lại, Hàn Lập đã biến mất không dấu vết. Nháy mắt sau, Hàn Lập đã có mặt ở bên trong động phủ để kiểm tra đám pet cưng phệ kim trùng. Đám bọ này đã tiến hóa lên một tầm cao mới, cực kỳ bá đạo nhưng cũng có dấu hiệu khó khống chế. Sau khi suy nghĩ một hồi, Hàn quyết định nuôi tiếp một đứa mạnh nhất để chúng tiến hóa đến mức cuối cùng. Xong xuôi, Hàn Lập dọn hết linh dược quý giá sang động phủ mới, mặc kệ Mộ Phái Linh vẫn đang đứng chờ ngoài kia. Trở về động phủ mới, Hàn Lập quyết định bế quan 100 ngày. Trước khi bắt đầu quá trình này, hắn đã nghiêm túc hỏi Ngân Nguyệt về bí mật của Hư Thiên Đỉnh. Dù sao hiện tại đã kết anh, hắn cần phải biết phương pháp khai đỉnh. Nghe một lời này, Ngân Nguyệt khẽ thở dài rồi đáp, phương pháp mở đỉnh ta đích xác biết, nhưng sợ rằng chủ nhân có chút thất vọng. Về phần kiếm lam băng diễm nọ, đúng là mấu chốt để mở ra Hư Thiên Đỉnh. Không, phải nói là bước đầu tiên khống chế chiếc đỉnh. Chủ nhân chỉ khi có thể luyện hóa băng diễm mới có cơ hội sử dụng linh bảo này. Hàn Lập ngạc nhiên khi nghe đến từ linh bảo, bởi thế Ngân Nguyệt liền lên tiếng giải thích một khái niệm hoàn toàn mới. Kỳ thật, thông thiên linh bảo cũng chính là cổ bảo, đây là cách gọi của thượng cổ tu sĩ. Bất quá, chỉ là cổ bảo phải có thần thông rất lớn mới có thể được xưng hô như vậy, mà Hư Thiên Đỉnh chính là một món đồ thông thiên linh bảo như vậy. Biết rằng luyện hóa kiềm lam băng diễm chỉ là bước đầu, Hàn Lập không hề nản lòng mà ngược lại càng thêm hứng thú. Hắn tin rằng với một bảo vật yêu cầu điều kiện ngặt nghèo như vậy, uy lực của nó chắc chắn vượt xa sức tưởng tượng. Nghĩ đến đây, hắn tiếp tục hỏi về những bảo vật khác bên trong đỉnh. Ngân Nguyệt thành thật cho biết, ngoài 2 viên bổ thiên đan, Hư Thiên Đỉnh đã gần như trống rỗng. Vì qua hàng vạn năm, các cổ bảo khác đã nhân cơ hội trốn thoát ra ngoài. Tưởng rằng câu chuyện sẽ kết thúc trong sự tiếc nuối, Ngân Nguyệt đột nhiên bật cười và chuyển chủ đề sang bảo vật quan trọng nhất của Hàn Lập. Thanh âm nàng vang lên nói, khi lúc đầu ta thấy tiểu bình của chủ nhân có thể thúc giục linh dược, ta thiếu chút nữa tin rằng bình này cũng là một kiện linh bảo, nhưng sau lại cẩn thận suy nghĩ mới cảm thấy khác biệt. Hàn Lập ngạc nhiên hỏi lại, ồ, tại sao? Chẳng lẽ thần thông của tiểu bình này còn không bằng linh bảo ư? Nghe vậy, Ngân Nguyệt vội giải thích, việc này không phải, tiểu bình của chủ nhân chỉ dựa vào khả năng thúc giục linh dược hạng nhất, ta nghĩ cũng đủ để ngạo thị tất cả linh bảo. Dù sao thần thông các linh bảo rộng lớn, nhưng cũng phải tuần hoàn theo thiên địa pháp tắc. Nhưng mà công hiệu thúc giục linh dược của tiểu bình này chính là làm chuyện nghịch thiên. Ta phỏng chừng cũng chỉ có sau khi phi thăng linh giới hoặc là tiên giới cao tầng mới có thể luyện chế ra loại bảo vật này. Nghe đến đây, Hàn Lập không thể giữ được bình tĩnh. Ý của ngươi là bảo vật này của ta có thể là tu sĩ thượng giới hoặc là tiên nhân tiên giới luyện chế ra? Ngân Nguyệt khẳng định khiến hắn không cầm được hít một ngụm khí lạnh. Sau một hồi lâu trầm mặc, Hàn Lập kêu Ngân Nguyệt ra ngoài canh chừng, còn hắn chính thức bế quan tu luyện. 100 ngày sau, hắn vừa ra khỏi động phủ thì Ngân Nguyệt đã ra vẻ thần bí báo cho hắn một tin động trời. Chủ nhân, ngươi mới vừa tiến vào Tịnh Thất nửa tháng thì Mộ cô nương đã lại tìm tới nơi này để hủy hôn ước với Ngôn gia. Nàng đã liều mạng tung tin rằng mình đã là thị thiếp thân cận của chủ nhân. Hiện tại, nàng đang quỳ ở bên ngoài chờ chủ nhân gặp mặt. Nói rồi, Ngân Nguyệt lại đưa thêm cho Hàn Lập 2 lá truyền âm phù từ Mộ gia và Ngôn gia. Sau khi nghe nội dung, sắc mặt Hàn Lập từ ngạc nhiên chuyển sang cực kỳ tức giận. Hắn gằn giọng nói, nữ tử này lá gan thật là to, chẳng lẽ nàng thật tưởng rằng mấy năm làm sư thúc trên danh nghĩa của ta mà ta sẽ để nàng bát nháo như thế sao? Nhưng đúng lúc này thì trong đầu Hàn Lập chợt nảy số, sắc mặt hắn thay đổi 180 độ, rồi liếc mắt nhìn Ngân Nguyệt thản nhiên nói, ta nay Nguyên Anh đã thành, nạp thiếp cũng chẳng phải chuyện gì kỳ quái. Huống hồ, nữ tử này nhan sắc không tồi, ta cũng là nam tu có thể lộng giả thành chân, nếm thử mùi vị song tu thì có cái gì không tốt đâu. Nói rồi, hắn kêu Ngân Nguyệt trong gọi bộ phái linh vào bên trong gặp mình. Đến đây thì cũng hết tập 158 phàm nhân tu tiên. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ còn gì hấp dẫn? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.